Xin chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại kênh YouTube Tái Chế Sửa Chữa. Mọi người thấy video hay và bổ ích thì hãy đăng ký kênh, chia sẻ kênh và like cho video của mình nhé. Thì video ngày hôm nay mình xin chia sẻ về sửa một cái máy khoan bê tông. Đây là máy khoan có búa này, vừa khoan vừa búa và khoan riêng búa riêng. Nhưng mà những máy nhỏ này chúng ta cũng hạn chế dùng về búa thì nó không được bền. Chủ yếu chúng ta khoan tường bê tông để bắn vít, nắp đinh vít và ốc vít là hay nhất. Còn khoan búa thì thỉnh thoảng đục, để dùng để đục thì thỉnh thoảng chúng ta dùng thì cũng được, nhưng mà hạn chế. Bây giờ mình sẽ test thử khoan của khách mang đến là nó đang ở hiện tượng là không chạy. Đây, bấm cò không chạy này, không bảo gì hết, máy không hoạt động. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo ra kiểm tra. Thì video ngày nay mình sửa và review cho các bạn xem về cấu tạo của nó luôn. Đây là một cái máy Stanley. Cái này cũng thuộc dòng là cũng khá tốt rồi đấy. Cái này ổ than của nó rất đặc biệt, nó dùng ổ than vuông rất là to. Thì đây mình tháo ra mình thấy là ổ than này nó bị vỡ choét hết rồi, than cháy hết rồi, đứt cả dây rồi. Đây các bạn xem, ổ than này nó cháy, nó vỡ hết rồi này. Giờ mình sẽ tiến hành tháo và thay ổ than và thay than. Đây bạn thấy này, than vỡ hết rồi này, ổ than này vỡ nát linh tinh ra rồi. Thì đối với cái ổ than này nó chúng ta mua cũng có, nhưng mà chúng ta phải đặt, rất là hiếm. Vì cái tỷ lệ cái máy dùng ổ than như này rất ít, ổ than vuông to. Thì chúng ta, nếu mà bạn nào không tìm được ổ than vuông to như này thì chúng ta chế ổ than tròn thành được. Mình thường hay làm thế. Đấy là anh em thợ nào mà có thể ứng dụng vào sửa chữa. Thì chúng ta không có ổ than to thì chúng ta có thể chế. Chứ bây giờ mà chờ đúng ổ than to này thì vứt cái máy đi ngay, không có ổ than to để mua. Bây giờ mình sẽ tháo cái ổ than của nó còn nguyên cái vỏ tốt ra nhé. Đây, ổ than này vỏ nó còn tốt này, chúng ta thấy nó vuông to như thế này. Đấy, chúng ta có thể thay cái than nó nhỏ, bề ngang hơn tí cũng được, nhưng mà miễn sao nó có một bề nó vừa với than của máy. Thì đây là cái than tròn mình chuẩn bị chế vào đây. Đây, cái than tròn này mình đã mài đi cho nó phẳng. Đấy, hai cạnh cho nó vừa bằng cái khay than của ổ than vuông to này. Chức năng của nó thì cũng tương tự thôi, chỉ có việc là truyền điện vào than và tì vào cổ góp bánh lò xo đẩy than áp sát vào cổ góp vừa phải là được. Bây giờ mình sẽ tiến hành nắp than cho các bạn xem. Đấy, nắp vừa khít luôn. Đấy là cái ổ than tròn mình chế vào. Đây các bạn thấy này, vừa khít, không có thừa thiếu gì. Giờ mình tiến hành hàn dây vẫn là xong. Thì chúng ta không mua được cái thay đồ thay thế thì chúng ta đành phải chế thôi. Chứ chờ mua đúng được loại ổ than thay thế thì, hoặc là than giống như vậy thì nhiều cái không có đồ thì có thể mà thay được. Nhiều cái hàng xách tay, hàng xịn của nước ngoài về Việt Nam không có đồ thay. Đấy, ổ than 20 ổ mình đã nắp xong. Đấy, bám rất cân rồi này. Đấy, như thế là đảm bảo đấy. Bây giờ mình sẽ tiến hành nắp vào và test thử. Các bạn test thì nếu chúng ta chưa muốn nắp ngay, hoặc là cảm thấy nó chưa ổn định, chúng ta chưa nắp, thì chúng ta ít nhất chúng ta cũng nắp 5% ốc để cho nó giữ chắc chắn.
đảm bảo an toàn. Cái này mình đang nghi là nó còn hỏng nữa nên mình sẽ test thử trước. Mình thay ổ than và mình thay than, mình test thử trước. Bây giờ mình sẽ tiến hành cắm điện cho nó. Các bạn, máy đã hoạt động nhưng mà các bạn để ý trong này này. Các bạn thấy cổ góp đánh lửa rất là lớn. Các bạn thấy không? Cổ góp đánh lửa xanh này, tầng trắng ra. Mình chuyển chế độ khoan búa này, vừa khoan vừa đấm này. Ok, hoạt động ok. Chế độ thì khoan không, hoạt động cũng ok. Chế độ chọn khoan và búa thì còn ok nhá. Chỉ có cái cổ góp này chúng ta thấy nó té mình, thấy nó té lửa rất là lớn. Thì đối với hiện tượng mà té lửa như này thì chúng ta xác định là cổ góp hỏng rồi. Không phải cổ góp mà gọi là rotor. Rotor nó chập, nó gây ra cổ góp đánh lửa và cổ góp đen. Chúng ta thay than vào rồi chạy được một thời gian được khoảng 1-2 ngày. Chúng ta khoan nhiều thì là lại cháy hết than. Vì thế chúng ta nên tháo ra và thay thay rotor. Vì rotor này có thể chúng ta dùng quá tải hoặc là chúng ta dùng nhiều quá hoặc lâu ngày nó kém thì nó chập rồi, cháy thôi. Nó chập quặn rồi chúng ta phải thay thôi. Hoặc là chúng ta có thể quấn lại rotor. Này các cái ốp của nó nắp khá chắc chắn. Đây là cái máy mình đã tháo 2 vết than ra. Thì khi chúng ta tháo than ra để làm gì? Là chúng ta tháo than ra thì chúng ta mới tháo rotor nó được dễ dàng, nó không bị kẹt. Vì rotor nó sẽ bám vào than, những lực đẩy là xò than nó sẽ bám vào rotor. Thì khi chúng ta tháo rotor thì chúng ta nên tháo than ra. Khi nào chúng ta nắp rotor vào thì chúng ta nắp than vào sau cùng. Bởi vì nếu mà chúng ta để than mà chúng ta nắp rotor vào sẽ không nắp được, nó sẽ vướng. Vì ở than nó có cái nó xò đẩy. Sau đây mình sẽ tiến hành tháo cái đầu chỗ phần bánh số và trục bi trao và các cái trục chuyển động bánh răng. Mình tháo cái bộ phận này ra để thay rotor. Rotor nó đã chập cháy, nó đánh lửa rồi. Cái đầu thì chúng ta nắp cái mũi khoan kia vào ấy, thì chúng ta gọi đấy là cái măng ranh. Cái đầu măng ranh thì nắp mũi khoan. Đây là thông tin của máy này, Starlay 50Hz 750W 5200 vòng trên phút. Đây, 2 cái than mình đã tháo ra. Rồi tháo hết ốc ra, chúng ta mới tháo đến cái vặn chuyển chế độ. Cái vặn chuyển chế độ thì nó sẽ có 3 cái nức, một mức là búa, một mức là khoan, một mức là vừa búa vừa khoan. Cái vặn chế độ chúng ta nên để vào chế độ vừa búa vừa khoan. Khi chúng tháo ra để nắp vào nó dễ dàng hơn. Để mình để cái mũi tên nó vào chế độ vừa búa vừa khoan. Sau đó chúng ta tháo nhúng chỉnh ra. Đây nó có điểm đánh dấu này, cái đấy về đằng trước. Còn cái mũi tên này vào búa, giữa búa khoan này, chúng ta nó lên trên. Chúng ta nhớ cái chiều đánh dấu nó để chúng ta nắp lại như cũ cho nó chuẩn.
Các bạn thấy trong cái núm vặn này nó có đánh dấu có một cái ô vuông vuông đấy, nên chúng ta nắp phải đúng, không được nắp sai không nắp được. Và trong cái thân máy nó có cái rãnh và chúng ta rút rotor ra. Đấy, các bạn thấy cục rotor đấy, còn trên thân máy còn lại stator. Đây, trong thân máy này là stator này, đây là rotor cổ góp này. Đây, phần rotor nó đen đen, cổ góp nó cũng đen xì à, vì đánh nửa nhiều quá mà rotor này nó đang chập. Thì chúng ta thay cái cục rotor này. Bây giờ chúng ta tiến hành rút rotor và bộ cơ ra. Thì đây là máy khoan vừa búa, thì nó sẽ có piston hơi. Piston này nó tạo độ rung đấm, tạo cái độ đấm để chúng ta khoan nó được mạnh hơn, tạo như một lực búa đóng vào tường. Đây, mình đã tháo hết ra này. Đây là phần bộ cơ nó. Đây phần thân máy này, bên trong nó có vòng bi này, vừa cái ổ piston. Đây là cái ổ piston, chân piston cũng nằm đây. Đây cái bánh răng đầu trục của rotor. Chúng ta thay thì chúng ta sẽ đóng cái đầu trục này ra. Thì chúng ta tháo được cái rotor này ra. Chúng ta lấy một vật, chúng ta đặt vào cái đầu của nó, xong chúng ta đóng, lấy búa đóng tụt nó ra. Thì chúng ta thay rotor mới vào. Đây, còn bên trong này nó còn một cái chỗ phần vặn định tiến này, chỗ núm vặn này. Đây là cái vặn định tiến này, trục nó ăn khớp với trục bi trao để nó tạo ra cái chế độ mình chọn là khoan hay là vừa khoan vừa búa. Thì chúng ta chọn chế độ. Đây là cái piston, trên tay mình đang cầm là cái piston. Thì cái tông này nó sẽ ăn với lại cái trục bi trao để nó tạo đẩy ra đẩy vào để tạo cái búa đấm. Đấy, cái trục này nó sẽ ăn vào cái thân vỏ trên đầu măng ranh ấy. Nó tạo độ đấm. Rồi cái chân piston, chân trục piston mình sẽ nắp vào đây. Rồi chúng ta cho vào như vậy. Đây có một miếng nót này, chúng ta phải nhớ nót lại. Nếu mà chúng ta tháo ra, chúng ta phải nót lại như cũ. Thì sau khi chúng ta lấy được cái rotor mới, chúng ta sẽ đóng vào như vậy, đóng y xì như cái rotor chúng ta đã tháo ra. Sau đó nắp chân piston, chúng ta nắp trục bi trao vào. Trục bi trao, trục chuyển động chính đấy. Cái này lúc nào nó cũng quay đây. Còn tay mình đang cầm đấy là cái cá để khớp trục bi trao vào cái trục chuyển động chính. Khi nào chúng ta vặn chế độ vừa khoan vừa búa hoặc là chế độ búa thì nó sẽ khớp cái cá này vào, thì cái trục bi trao nó sẽ quay theo cái bánh răng chính kia, thì nó sẽ làm cho cái piston đẩy lên đẩy xuống, nó tạo độ đấm của búa, độ đấm piston. Đây, cái cá này các bạn nắp khớp vào nhau là nó sẽ chuyển sang chế độ vừa khoan vừa búa, là bi trao nó sẽ hoạt động. Các bạn cứ, nếu mà không nắp được cá, các bạn cứ quay chúng ta sẽ nắp được cá vào. Các bạn đây, cá nó đã khớp nhau này, để nó khớp vào như này thì là cái trục bi trao nó sẽ quay và nó đẩy cái piston, làm cho piston nó đấm. Đấy là chế độ khoan đấm, khoan búa. Sau đó chúng ta nắp này vào. Thì chúng ta nắp như này nó sẽ rất là dễ nắp. Nếu chúng ta nắp cái phần vặn định tiến này, trục khớp với bi trao này mà chúng ta vặn nắp vào thân vỏ máy rồi, chúng ta nắp cái này vào sau thì không thể bao giờ nắp được. Cái này chúng ta phải nắp hết, xong bắt đầu chúng ta mới nắp trục này vào. Đây, nhớ nắp cái trục đầu này trên, đầu này dưới này. Và đây có hai cái khớp này. Cái khớp này nó sẽ chạy lên chạy xuống để hở cái khớp này ra, thì nó sẽ chỉ khoan thôi. Khi cái khớp này nó kéo này xuống này thì nó chỉ khoan thôi.
Còn khi khớp vào này nó sẽ có cả khoan cả búa. Thì cái tay mình đang cầm ấy, nó là cái vặn tinh tiến để khớp cái phần cá đấy vào, và không khớp phần cá đấy vào để chọn chế độ. Thì sau khi chúng ta nắp như này xong, chúng ta đưa nó vào trong vỏ, phần vỏ trước, rất nhẹ nhàng là chúng ta có thể nắp vào được rồi. Nếu mà các bạn nắp như này vẫn chưa được thì chúng ta xoay cái rotor tí, thì nó cái độ dơ của nó, độ của piston với lại cái ấy nó chưa cân, thì chúng ta vặn đi một tí thì nó sẽ vào rất là ngọt ngào, rất nhẹ nhàng thôi, không có gì cả. Nếu các bạn ấn này nó chưa vào thì các bạn vặn cái rotor này. Đây, các bạn vặn nhẹ rotor này, chúng ta ấn vào, vặn nhẹ này, đấy, chúng ta ấn xuống, đấy, nó xuống rồi đấy. Chúng ta vặn bao giờ thấy nó xuống được là ok. Đấy, nó xuống cái cỡ này. Đấy, vậy là nó nắp xong rồi nhá, đã hoàn thành ok. Sau đó chúng ta nắp vào phần vỏ đằng sau là xong. Đấy, phần rotor mới đã được thay vào thì chúng ta nắp vào như thế này là máy sẽ hoạt động ok. Và những eo còn lại chúng ta nắp vào thôi. Trên thân rotor nó có một cái cánh quạt nhựa trắng, các bạn chú ý căn nắp chuẩn, không bị kẹt cái quạt đó. Cái quạt đấy là quạt gió để nó tản nhiệt, làm mát cho máy. Nếu quạt đó gió nó không, cánh nó không quạt tốt thì nó sẽ gây ra nóng rotor stator, nó nhanh cháy, gây ra cháy nổ. Quá nhiệt thì nó không được bền, máy nó sẽ nhanh nóng, nhanh cháy các dây đồng ở trong các cái rotor stator, máy nhanh hỏng. Đây, bây giờ mình sẽ nắp cái núm này vào. Núm thì các bạn nắp đúng như lúc chúng ta tháo ra thôi. Chúng ta cho chế độ nó chuyển vào chế độ vừa khoan vừa búa, và chúng ta nắp cái núm này vào là xong. Nếu các bạn vặn đến đây là nó hết trợ cỡ này. Đấy, chúng ta chỉ vặn được 180 độ thôi, chúng ta không thể vặn được 360 độ. Nếu vặn 360 độ là cái đấy hỏng rồi. Nó còn tốt, nó chỉ vặn được 180 độ thôi. Giờ mình nắp nốt hai con ốc này nữa là xong. Còn nếu nó hỏng về đảo chiều thì các bạn sửa và thay cái công tắc bấm ở dưới cái cò bóp, hoặc nó chỉ quay một chiều, hoặc nó không chạy mà chúng ta đo điện nó không vào đến rotor stator thì chúng ta thay công tắc đấy đi, hoặc là dây dẫn cắm vào điện lưới mất, chúng ta kiểm tra từng phần rồi chúng ta thay thế. Ok, máy mình đã thay xong và lắp xong. Giờ mình sẽ tiến hành test máy. Các cái ốc này mình vặn lại một lần nữa cho nó chắc chắn. Nắp vỏ vào cho nó đầy đủ, an toàn. Các bạn nhớ nắp than rồi nhé. Chúng ta nắp đầy đủ các bộ phận vào. Nãy mình tháo than là mình chưa nắp, mình sẽ tiến hành nắp than lần nữa. Sau khi nắp than xong đây, mình đã nắp vỏ này. Bây giờ mình sẽ tiến hành thử. Thì các bạn thấy máy đã hoạt động ok này, chế độ khoan búa này. Máy đã đấm rất là mạnh này, không đến nửa nữa. Chế độ khoan này, máy khoan êm hơn là máy búa, búa nó đấm được cực.
Vậy là cái khoan búa mình đã sửa xong. Chúc các bạn thành công. Video của mình đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video sau.